Okay. Sure, we can get started. Whitney, did you want to do an introduction? Sure. Hi, everyone. Today, we're going to do a presentation on understanding eviction moratorium and fair housing rights. Kimmy with City of Houston will be talking about the fair housing rights, and Lisa will be talking about the eviction moratorium. And we'll have an interpreter. She will interpret everything beginning now. Ok, ngày hôm nay, cái buổi họp ngày hôm nay là về vấn đề thứ nhất là về tìm hiểu về lệnh cấm trục xuất và cái vấn đề mà bị trục xuất ra khỏi gia cư. Thì tôi tên là Lily, tôi là cái người sẽ giúp mọi người về vấn đề thông dịch ngày hôm nay. Next. Hello, everyone, and thank you for joining us today. I am Kimmy Johnson, a senior planner with the City of Houston Housing and Community Development Department. And we want to thank the Alliance for their great outreach efforts and the opportunity to share this fair housing information with you today. So first, let's just dive in and let's talk about a bit why fair housing is so important. So just first, a few facts about Houston's housing. By the year 2030, Houston will become the nation's third largest city. And housing costs are growing at a much faster rate than income levels. And so from 2010 to 2018, area median sale prices for homes grew by 30%, and income grew by only 19%. Okay. So, Miss Johnson, let me interpret that. Sure. Okay. Sure. Cô Kimmy Johnson cũng mới nói là cổ là từ cái văn phòng của về mấy cái housing á, thì cổ cho biết là hiện tại á, ở tiểu bang Texas này là đứng hàng thứ 3 ở trên nước Mỹ, đứng hàng thứ 3 là về vấn đề mà có cái income họ thấp hơn. Thành ra cho nên á, là cái sự quan trọng này là đối với cái vấn đề mà gia cư, vấn đề những cái chuyện xảy ra để mà giúp đỡ những người dân mà không có cái tiền nhập tiền giống như là income để mà vô để mà có thể lo cho gia đình được. Thành ra đây là những cái gì mà chính phủ họ có thể giúp đỡ được. And she's finished with the interpretation. Okay. Yes, and so these things are very important when keep in mind when you're trying to remedy discriminatory practices and behaviors. And so as these housing and prices increase, the lower income populations continue to grow at much faster rates. And so fair housing and the equal investment of services become increasingly more important. Yeah. Thì coi như là khi giá nhà nó bắt đầu tăng lên á, thì nó cũng ảnh hưởng tới cái vấn đề mà những người có thể mua được nhà thì lại cũng nghĩa là không có thể mua được nhà thì lại tăng lên. Thành ra cho nên hai bên mà nếu giá nhà tăng lên thì những người mà không mua nhà cũng bị ảnh hưởng tại vì không mua được nhà, cho nên họ mới nói về vấn đề quan trọng mà cái housing để giúp đỡ. Next. So the Housing Act, it protects people from discrimination when they're renting or buying a home, when they're seeking a mortgage or housing assistance, or engaging in other housing-related activities. And so fair housing is more than receiving equal treatment. When looking for a home, it plays a critical role in creating these opportunities and determining a person's quality of life. Thì tại vì họ muốn biết là cái đạo luật công bằng gia cư á, nghiêm cấm thì phân biệt đối với khi mà thuê nhà hoặc bán nhà, phân biệt đối xử trong điều kiện, quyền lợi dịch vụ hoặc các cơ sở phương tiện của nhà ở, rồi chế tạo in ấn hoặc xuất bản quảng cáo có tính chất phân biệt đối xử, bố rằng nhà không có sẵn với một thành phần được bảo vệ khi mà vào nơi nhà đó đã có sẵn. Okay, can you go back a slide, please?
It's illegal not to provide this equal treatment to people seeking housing, and the Fair Housing Act prohibits the following. So landlords and lenders, for example, cannot steer a Black family from renting or purchasing a home in a predominantly white neighborhood because they're Black. Thì giống như là trong cái vấn đề mà phân biệt chủng tộc này thì họ cũng muốn nói rõ ràng á, là thí dụ như giống như một cái người mà bây giờ trong cái khu đó toàn là người da trắng không, thì bây giờ một người da đen mua trong đó thì họ không có được quyền cái phân biệt kỳ thị, và họ có thể vẫn có thể mua được. Thì đó là cái mà họ muốn nói. Landlords and realtors can't produce discriminatory advertisements like ads that say no children or only provide ads in English in an area that's highly populated by people with limited English proficiency. Okay. Tất nhiên là những người mà ở trong đối với đạo luật gia cư á, thì giống như là được không có phân biệt chủng tộc nè, không có phân biệt màu da, giống như là không có thể nào nói rằng là ở chỗ trong này là không được có con nít ở, hay là bất cứ một cái gì, thì cái nguồn gốc quốc gia hay đạo giáo hay giới tính hay tình trạng gia đình hay tình trạng khuyết tật, bất cứ cái gì là đều được bảo vệ hết. Okay, and go back one more, please. Okay. So this slide just tells you what the 7 protected classes are, and we'll go through these very briefly. But first, it's race, and that's a group of people that share physical or genetic traits, and this includes their, skin color, hair texture, and other physical and genetic traits associated with a racial or ethnic group. Yeah. Coi như là một lần nữa họ nói là cái đạo luật công bằng dân cư này nghiêm cấm phân biệt đối xử cho các bất kỳ thành phần nào bảo vệ nào dưới đây như chủng tộc, màu da, nguồn gốc quốc gia, đạo giáo, giới tính, tình trạng gia đình, tình trạng khuyết tật. A person's color and their national origin, meaning the country where they were born, and their religion, which includes one's membership in an organized religious group. Cái national origin là giống như từ cái quốc giao là tới không được quyền kỳ thị về vấn đề đạo giáo, và cũng không được quyền kỳ thị là cái người đó đạo gì. Their sex or the familial status. And the familial status is the presence of one or more children that are under the age of 18 in that household. So that includes couples that are adopting children, that are legal guardians of children, or foster parents and grandparents with dependents or pregnant women. Thì cái tiếp là về giới tính, không có phân biệt. Còn tình trạng gia đình, ví dụ như gia đình đó là hai vợ chồng có thể có con mà con nuôi, hay là có thể có con mà dưới bao nhiêu tuổi, hay là gia đình đó có người vợ đang có bầu, bất cứ gì, coi như là họ không có được quyền kỳ thị bất cứ những vấn đề đó. And finally, there is discrimination. We have a handicap based on handicap or disability, and this includes any physical or cognitive or intellectual and mental impairments, and if these impairments substantially limit a major life function. Yeah. Thì cái cuối cùng là nói về tình trạng khuyết tật. Nói chung là khi mà nói về khuyết tật thì những người mà giống như là ngồi trong xe lăn hay là bất cứ gì, hay là không có thể nào biết được nhiều, cái đầu óc không có được giống như những người bình thường khác này kia, thì họ không có được quyền phân biệt những người này. Examples of discrimination that can occur around a person's disability is if a person was denied reasonable accommodations, such as allowing a service animal or providing an assigned parking space that'll be closer to their home or unit, as well as a reasonable modification that allow a person to use full use of housing features such as lowering cabinets and light switches or installing the grab bar in the bathroom. Okay. Can you move the next slide, please? Ai sẽ không được bảo vệ là những cái người sau đây là cái thu nhập nè,
cái lứa tuổi nè, cái xu hướng về tình dục nè, cái nhận dạng giới tính nè, tình trạng hôn nhân nè và hồ sơ phạm tội. Đó là những cái đạo luật không bảo vệ bởi những thành phần sau đây. And briefly, these are some things that are not protections under the federal fair housing law. First is in source and income and age. And although age is not a protected class, disability is, and it supports these and it supports seniors. Thì cô nói là cái thu nhập, nhưng mà cái tuổi cũng vậy nữa. Cái tuổi thì nó không có được bảo vệ ngoại trừ những thành phần mà có về vấn đề giống như là khuyết tật. Sexual orientation and gender and marital status. Về vấn đề mà những cái xu hướng tình dục hay là nhận dạng giới hay là cái tình trạng hôn nhân. Okay, and finally, persons with a criminal record. According to HUD, these racial and ethnic disparities in the United States justice system, these restrictions restrictions on access to housing for these groups are likely to disproportionately affect Black and Hispanic individuals. Yeah. Thì coi như là những ai mà có hồ sơ phạm tội á, thì họ sẽ không có được trong cái chương trình này, tại vì theo cái chương trình của họ là những cái hồ sơ này không có được ở trong đó. Next slide, please. Next slide, please. This is how you can file a fair housing complaint to help you or someone you know if they've experienced housing discrimination. You can do so with HUD by calling or submitting a complaint online. Tại vì cái slide này họ cho thấy là những cái điền đơn khiếu nại về cái công bằng gia cư á, thì Bộ Gia cư và Phát triển của Hoa Kỳ á, đây là cái số điện thoại ở trên mạng này và cái www của HUD.gov á. Rồi ngoài ra là có cái Ủy ban Nhân lực Texas, Texas Workforce Commission là cái số điện thoại. Là ngoài ra là có Trung tâm Công bằng Gia cư Houston của Grady Houston. Thì đây là những chỗ mà mình có thể điền khiếu nại về sự công bằng của gia cư. And just want to add that the Texas Workforce Commission and the Greater Houston Fair Housing Center are additionally great resources. Yeah. Coi như tại Texas Workforce Fair Housing là đây là những cái thông tin có thể mà tải về là công bằng gia cư. Thì cái Houston Texas Fair Houston, và ngoài ra là cũng có cái đường điện thoại để mà người thuê của có thể gọi vô để mà nói chuyện. You can find a host of fair housing resources. Go back one slide, please. One more, please. You can go back a few slides, please. Thanks. Yes. So yes. One more, please. One more. Yeah. Yes, right there. Go back to the download slide, please. Right there. Thank you. You can find a variety of fair housing resources, including downloads in multiple language on the HCDD's website. You see that address there, right there. And also, if you face discrimination in renting a home, or if you feel like you have, we have a federal fair housing hotline, and that number is 832-394-6200, extension 5.
Okay. Thì đối với cái phần về cái công bằng gia cư ấy, thì trước hết cái thông tin có thể tải về á, có 6 ngôn ngữ là houston.texas.gov/fairhousing.html. Ngoài ra nó có cái đường dây điện thoại là 832 394 6200 extension số 5 để mà thí dụ như giữa cái người cho quý vị thuê nhà mà có cái vấn đề gì kỳ thị hay bất cứ cái gì thì có thể gọi vô cái số điện thoại này. And additionally, I just wanted to add that HCDD has also compiled several resources regarding the COVID-19 Eviction Moratorium on the HCDD website. And so there are flyers in 7 languages that include the declaration itself, as well as links to legal aid, rental assistance, and advice on how to speak to your landlord. So I will drop that link in the chat. For the presentation. Thì đối với cái cuộc sống của tất cả mọi người á, thì mọi người đều xứng đáng ở được một nơi ở thoải mái. Thành ra đừng có bỏ lỡ cái cơ hội để nói chuyện với cái quận hạt Harris và thành phố Houston để làm cách nào để phát triển những cải tiến kinh tế, những cái môi trường, những cái cân bằng xã hội để có thể là cái nơi quý giá nhất về nhà và cộng đồng của bạn. Thanks, and finally, just to that slide, the previous slide, the Harris County Housing Survey, they're conducting by the Kinder Institute for Urban Research at Rice University, conducting a housing survey. And so it's basically just to provide a picture of real estate needs in Harris County. And so to take the survey, you can go to myhomeishere.org. Yeah. Thì cô nói có thể lên trên mạng á, làm những cái gì mà có thể làm cái survey á, để cho có thể biết được mà trong đó nó có những cái ngôn ngữ khác nhau. Thì là quý vị có thể lên đó để mà tìm hiểu và làm cái survey cho biết những cái gì cần thiết thêm nữa. Thank you, and that concludes the fair housing portion of the presentation. Thanks so much for your time. Cái phần của cô Kimmy Johnson này mới vừa xong. Cô cảm ơn phần này về cái chỗ mà nhà cửa cho quý vị. Thank you, Kimmy. Thank you. Hi, Kimmy. Did you want the Q&A for your portion now or just wait to the very end? The very end, that works. Okay, great. Thank you. So we're about to start the eviction moratorium with Leza from the Houston Volunteers. Lawyers. Cô kế tiếp là cô Leza Everett, cổ từ cái bên phía Houston Volunteer là bên nhóm thiện nguyện của Houston á, sẽ nói về vấn đề mà bị đuổi ra khỏi nhà. Hi, I'm Lisa from Houston Volunteer Lawyers, and I'll wait for the slides to get pulled up. Also, we are mostly going to be keeping these slides on the Vietnamese screen, but I have given permission for my slides to be shared afterwards. So if you're trying to follow along in English, you can listen to me, but we're mostly going to be keeping them on the Vietnamese slides because my slides are long. Tại vì cái cô này cô nói rằng là đa số là cái slide của cổ là bên phần tiếng Việt, nhưng mà đương nhiên là những người Mỹ mà có thể nghe cái phần tiếng Mỹ của cổ xong rồi sau đó là cổ có thể share những cái slide này cho mọi người. Okay, I'm going to be talking about the CDC Eviction Moratorium today. It became effective on September 4th and it expires December 31st. Thì cái lệnh tạm hoãn trục xuất của CDC có hiệu lực bắt đầu từ ngày 4 tháng 9 và hết hiệu lực vào ngày cuối cùng của tháng 12 2020. Cases that are already in eviction court should be abated if someone uses the CDC Declaration. And abated means to continue until later. Thì những người mà bị đưa lên trên tòa án về thuê nhà này kia thì hiện tại là đang giữ như vậy để trong cái tương lai. It applies to all residential properties. Some people may have heard of the CARES Act. It doesn't matter if your property was part of the CARES Act or not, as long as you are in a residential property, the CDC Declaration applies. Thì cho tất cả những người cho dù trong cái phần CARES Act hay là không có trong đó đi nữa thì đều được áp dụng vô hết của cái chương trình này. It applies to non-payment of rent cases.
if someone is being evicted for something other than non-payment of rent, the CDC Declaration does not apply. Thì coi như là áp dụng cho tất cả những người thuê nhà và áp dụng những cái trường hợp mà không có tiền trả thuê nhà. But if someone is being evicted for something other than non-payment of rent and non-payment of rent, if you have the CDC Declaration on file, the landlord can't get rent in the eviction, but they can still evict you. Okay. Thì nếu mà trường hợp mà quý vị có cái tờ giấy mà giống như là tại vì mình không có trả tiền nhà được á, họ vẫn có thể vẫn có thể giống như là áp dụng cái trục xuất ra, nhưng mà nếu mà họ có tờ giấy thì phải giống như là phải chờ đợi. It applies to all phases of an eviction. That means that if you use a CDC declaration, a landlord's not supposed to file an eviction, prosecute an eviction, or request a writ of possession. Yeah. Coi như nếu mà quý vị có cái hồ sơ từ CDC á, thì cái người mà chủ nhà họ không có thể nào mà đuổi quý vị ra khỏi cái nhà hết về vấn đề mà không trả tiền nhà. The CDC Declaration requires the tenant to do something. If the tenant doesn't do anything, it does not operate on its own. The tenant must give the CDC Declaration to their landlord. Yeah. Coi như là bên phía CDC á, thì người mướn nhà đó phải có trách nhiệm đưa cái tờ giấy của CDC ra thì mới được, chứ còn mình ngồi không đó thì không có được gì hết. Both tenants and landlords can be penalized for violations. Và cả hai bên nếu mà không có làm đúng thì có thể là vẫn bị giống như là phạt như thường. Finally, what the CDC Declaration does is if you give it to your landlord, the landlord is not supposed to be able to evict you or have you removed from the property for non-payment of rent through the expiration on December 31st. I'm sorry, I probably should have started with that, but it's a way of staying in an apartment or a rental unit for non-payment of rent through December 31st. Ok, thì coi như là những người mà đang thuê nhà hay thuê apartment á, thì giống như nếu mà truy tố về cái lệnh trục xuất á, thì hiện tại là nếu mà mình có làm cái phần mà CDC ấy, thì đương nhiên là cái người chủ nhà không có thể nào đuổi mình ra khỏi nhà cho đến khi ngày 31 tháng 12. So if the landlord receives the CDC declaration that's signed by the tenant, the landlord isn't supposed to give a notice to vacate, file the eviction, prosecute the eviction, which means ask the judge for an eviction, or request a writ of possession if they've already received an eviction judgment. Okay. Nếu mà cái người thuê mà giống như là khi mà cái người mà chủ nhà đó nhận được từ cái người mà thuê nhà cái tờ giấy mà CDC mà declaration đó, cái tờ giấy đó thì cái người chủ nhà không có được giống như là thì tòa nói không có được chấp thuận cái vấn đề trục xuất. Also, if the landlord does file an eviction and the tenant also gives a copy to the court, then the court is not supposed to grant the eviction or issue a writ of possession. Instead, the court will push off the court date until 2021. Ok, thì nếu mà trường hợp mà người chủ nhà đưa ra cái lệnh mà đuổi ra khỏi nhà thì cái người mà mướn nhà có thể đưa cái tờ giấy đó cho cái văn phòng của bên chánh án, bên tòa đó, thì khi mà bên tòa mà nhận được cái đó thì coi như là họ hoãn lại cái case đó cho đến năm 2021. Okay, so I think that we're too far ahead in the slide. We're going to actually, this is the right slide. Okay, we're actually going to start going through what the CDC declaration says. So the very first thing it says is it's for the Centers of Disease Control and Prevention's temporary halt and evictions to prevent the further spread of COVID-19. Thì trước hết là cái khai báo theo hình thức xử phạt thì đối với tiệm tạm ngừng trục xuất của Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh tạm thời để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19. The first line of the declaration says, I certify under penalty of perjury pursuant to 28 USC 1746 that the following facts are true and correct. Thì cái tuyên bố của CDC là tôi xác nhận theo hình phạt nếu khai mang theo luật số 2 của 1746 rằng những điều sau đây là đúng và chính xác. Under penalty of perjury means that if you lie on this, you can be prosecuted. Thì về vấn đề này nếu mà mình nói láo thì mình có thể bị phạt tội.
So it's important to make sure that all of the following statements apply to you if you plan on using this. Thì nếu mà mọi người sử dụng cái vấn đề này á, thì phải make sure là nó theo đúng những cái gì mà họ để lên. The first statement is, I have used best efforts to obtain all available government assistance for rent or housing. Trước hết là tôi đã sử dụng nỗ lực tốt nhất để nhận được những hỗ trợ của chính phủ về tiền thuê nhà hoặc chỗ ở. If anyone isn't sure, they should be applying at Baker Ripley or calling 211 to get rent assistance. Yeah. Nếu mà mọi người không chắc ăn ấy, thì tới cái chỗ cơ sở Baker Ripley hoặc là gọi số 211 để mà get sự giúp đỡ. And I believe that Ms. Johnson just dropped a link in the chat that has additional resources maybe for rent assistance. Yeah. Hồi nãy cái cô mà Kimmy Johnson cũng mới bỏ trong cái chat ở dưới á, cái chỗ mà website để mà có thể lên để get cái sự giúp đỡ. Okay, the next part is a financial qualification, and there's 3 components. Only one of them has to apply in order for it to apply. Yeah. Thì cái kế tiếp á, là về vấn đề mà tiền bạc cũng như là mình thu nhập của mình. I think we're too far ahead on the slides. I think we need to go back. Mm-hmm. Okay, so it's I expect to earn no more than $99,000 in annual income for calendar year 2020, or no more than $198,000 if filing a joint tax return. Coi như là theo dự kiến thì sẽ không kiếm được hơn 99.000 thu nhập trong năm 2020, hoặc là 109.000 mà khai cái 100. Okay, I tried to Or get I was not required to report any income in 2019 to the IRS. Hoặc là giống như là mình không có được quyền, mình không có cần phải bắt buộc mà để mà khai 2019 với Sở Thuế vụ. Or I received an economic impact payment, aka the stimulus check, under the CARES Act. That was that $1,200 check that some people received earlier this year. Hoặc là giống như là cái vụ mà cái tiền mà mình nhận được lúc 1.200 á, mình không có cần phải. As long as one of those 3 applies, it does not have to be all 3. As long as one applies, someone can use this statement. Yeah. Chỉ cần dùng một trong mấy cái thôi, chứ không có cần thiết là phải xài hết cả 3 cái. Okay. The next statement, I'm sorry, I meant to say they can use this declaration. The next statement is, I am unable to pay my full rent or able to make a full housing payment due to substantial loss of household income, loss of compensable hours of work or wages, layoffs, or extraordinary out-of-pocket medical expenses. Okay. Ngoài ra nữa là có thể là tôi không có khả năng chi trả toàn bộ tiền thuê nhà, hoặc tiền thu nhập của gia đình bị thất thoát đáng kể, mất giờ làm việc, bị không có lương, bị sa thải, hoặc chi phí y tế bất thường phải trả từ tiền túi. So this is part of showing why it's a non-payment of rent case. If you're being evicted because people complain that you're too noisy, or because you have an unauthorized pet, this is for non-payment of rent. Cái này là tất cả cái này là chỉ về vấn đề không trả được tiền nhà thôi nha quý vị. The next statement says, I am using best efforts to make timely partial payments that are as close to the full payment as the individual circumstances may permit, taking into account other non-discretionary expenses. Okay. Và cái kế tiếp là tôi đang sử dụng nỗ lực tốt nhất để thanh toán từng phần kịp thời gian với mức thanh toán đầy đủ nhất khi hoàn cảnh cho phép, cá nhân cho phép, và có tính đến những khoản chi phí không tùy tiện khác. Houston Volunteer Lawyers is recommending that you pay approximately 30% of whatever your income may be if you can still make the payment and include your other non-discretionary expenses. Đối với ở bên phía cái Houston Volunteer này, họ nói là nếu mà quý vị trả tiền á, thì trả close to 30% của cái phần lương mà quý vị nhận được. If your income is so reduced that you still can't afford your car payment and food and pay 30%, then that's not what that means. It means if you can afford to make that partial payment or more, it's whatever your circumstances permit. Thì coi như là nếu như bị
thì giống như là họ nói là khi mà mình trả cái tiền á, mà nếu mà được đồng ý là mình trả khi mà mình được có cái cơ hội có thể làm được, còn nếu không á thì mình vẫn trả, có thể cái phần nào mình có thể trả được nếu mà có cái cơ hội để mà có thể trả thêm. And also we need to go back. We jumped ahead too far. Thanks. Okay, and the next statement says, if evicted, I would likely become homeless and need to move into a homeless shelter or need to move into a new residence shared by other people who live in close quarters because I have no other available housing options. Mà nếu như bị trục xuất, tôi sẽ rất có thể trở thành vô gia cư, chuyển đến nơi tạm trú cho người vô gia cư, hoặc cần phải chuyển tới nơi ở mới để chia sẻ với những người khác sống gần nhau, không có sự lựa chọn nhà nào khác. Okay, next slide, please. So the next statement is, I understand that I must still pay rent or make a housing payment and comply with other obligations that I may have under my tenancy, lease agreement, or similar contract. I further understand that fees, penalties, or interest for not paying rent or making a housing payment on time as required by my tenancy, lease agreement, or similar contract may still be charged or collected. Ok, cái kế tiếp là tôi hiểu rằng tôi vẫn phải trả tiền thuê nhà hoặc thanh toán tiền nhà và tuân thủ theo những nghĩa vụ khác mà khi tôi đi thuê nhà, hợp đồng cho thuê nhà và những hợp đồng tương tự. Tôi cũng hiểu rằng những khoản chi phí hoặc tiền lãi vì không trả tiền nhà hoặc tiền nhà đúng hạn của hợp đồng thuê nhà, hợp đồng cho thuê hoặc hợp đồng tương tự vẫn có thể bị tính hoặc thu. So this is not a rent forgiveness. If you use this declaration to avoid eviction, all the rent that is unpaid will become due January 1st, 2021. Yeah. Coi như là họ nhắc nhở rằng là cái này là coi như là cái này không phải là cái tiền mà người ta không có bắt mình trả, mà là cái này là chỉ tạm dừng trục xuất đến ngày cuối tháng 12 2020. Thành ra cho nên á, nếu mà những cái tiền nào quý vị chưa có trả đủ là vẫn phải trả khi mà vô cái tháng 1 năm 2021. So that brings us to the next statement, which is, I further understand that at the end of this temporary halt on evictions on December 31st, 2020, my housing provider may require payment in full for all payments not made prior to and during the temporary halt, and failure to pay may make me subject to eviction pursuant to state and local laws. Thì cái này là cái kế tiếp. Tôi cũng hiểu rằng khi lệnh tạm dừng trục xuất hết hạn vào ngày 31 tháng 12 2020, chủ nhà có quyền yêu cầu thanh toán đầy đủ cho tất cả tiền nhà chưa được trả trước và trong thời gian tạm dừng, và việc không thể thay đổi khiến tôi bị trục xuất theo luật của tiểu bang địa phương. And then the final statement is, I understand that any false or misleading statements or omissions may result in criminal and civil actions for fines, penalties, damages, or imprisonment. Cái kế tiếp là tôi hiểu rằng bất kỳ tuyên bố sai lệch hoặc gây hiểu lầm hoặc kiểm soát có thể dẫn đến các trách nhiệm hình sự và dẫn đến như phạt hình và hoặc bồi thường hoặc ngồi tù. Can we go to the next slide? So some issues with the CDC Declaration include that the onus is on the tenant. Đây là những cái vấn đề với tuyên bố của CDC. If the tenant does not give it to the landlord, it doesn't matter if all of this applies to you. You have to give a signed copy to the landlord in order for it to be effective. Yeah. Trách nhiệm thuộc về người thuê nhà đó, người thuê nhà bắt buộc phải đưa cái tuyên bố cho chủ nhà. Và cái người The tenant should record how it was given to the landlord in case the landlord denies receiving it. Yeah. Người thuê nhà phải ghi lại cái cách đưa cái tờ giấy ra cho người chủ nhà bằng cách đó, rồi mà người chủ nhà mai mốt nói là tôi không có nhận được. And if anyone doesn't have access to a printer or doesn't have access to the declaration, if you apply for services from Houston Volunteer Lawyers, we will help you e-sign so that you can just e-sign with your phone, and then we will forward it to you via email so you can forward it to your landlord. Okay. Và họ cũng nhắc nhở là cái nhóm mà luật sư thiện nguyện này đang giúp đỡ những người
thì họ có thể làm cái chữ ký bằng điện tử, thì mình có thể ký bằng qua cái điện thoại của mình, xong rồi họ gửi tới email tới, rồi mình có thể email qua cái người chủ nhà. There's two parts of the declaration that talk about best efforts. Best efforts means different things for different people. Yeah. Thì cái này là nói về vấn đề mà tùy mỗi một trường hợp khác nhau. So best efforts can mean that, a best efforts to apply for rental assistance. It doesn't mean you have to apply every day, but you should be applying more than once depending on when you became aware of rental assistance. Yeah. Thì đương nhiên là cái vấn đề là họ nói là khi mà mình apply cái này không phải là mình apply một lần mà cũng có thể apply một lần khác tùy theo cái trường hợp. Also, it says you have to make best efforts to make timely partial payments. I talked a little bit about making partial payments. If you can't pay anything, or if you can't pay 30%, we do still recommend trying to make a nominal payment, $5, $10, $25, to show that you're making an effort. Yeah. Thì họ nói là nếu mà quý vị không có, họ đề nghị là trả 30% của tiền thu nhập, nhưng mà nếu không có thu nhập thì có thể thanh toán một cái tiền tượng trưng, thì trả 5% hay 10% cái số tiền như là ít nhiều thì mình cũng phải cần trả ra để mình cho người ta thấy là mình có cái ý để mình muốn trả tiền nhà. If your landlord won't accept partial payments, you should still try. If they refuse it, that's on them. But the declaration says that you're attempting to make the partial payment. Yeah. Thì cũng có nhiều người chủ nhà họ không có chịu mà mình thanh toán từng phần như vậy, nhưng mà mình phải ráng cố gắng để mà thanh toán, để mà cho thấy là mình có ráng cố gắng để mà trả. Can we go to the next slide, please? So we're just briefly going to go over the Texas Supreme Court Emergency Orders and Office of Court Administration Guidance. Thì bây giờ là họ nói những cái lệnh khẩn cấp của Tòa Thượng thẩm tiểu bang và cái hướng dẫn của Văn phòng Tòa án. If anyone has an eviction hearing and they're afraid to go in person because they're afraid of COVID-19, the JP courts some are offering them only online or via phone, and some are offering them in person. But if you call and ask for an online or phone hearing, you can get it. Ok, thì họ nói là khi mình ra điều trần hay xét xử á, thì nếu mà trường hợp mà mình ngại về cái COVID-19 á, thì mình có thể đối mặt hoặc là trực tuyến. Thì khi mà đối mặt thì có bằng điện thoại, bằng Zoom. Có những cái tòa án thì chỉ duy nhất qua Zoom hoặc điện thoại mà thôi. If you've lost at JP Court and you've appealed to County Court at Law, they are only being held via Zoom. And if you don't have access to a computer, then you can call in. Yeah. Thì nếu mà cái kháng án trục xuất á, thì duy nhất là mình có thể xài qua Zoom, mà nếu không có xài Zoom được thì gọi điện thoại. Emergency Order 25 says that the courts are supposed to reset these cases, eviction cases, if there's a CDC declaration on file until next year. Yeah. Thì lệnh khẩn cấp 25 á, là tòa án có thể dời lại điều trần cho đến năm sau khi mà mình đã đưa cái CDC cái tuyên bố cho người chủ nhà. It also says that if you're in court, you have to file the CDC declaration with the court too. Yeah, và nếu mà mình ở trong tòa mình phải file cái tờ giấy đó với lại bên tòa án luôn. And it does allow the landlords to set a hearing to contest the CDC declaration. Và như vậy thì cho phép cái người chủ nhà có thể điều trần và tranh cãi về cái tuyên bố của CDC. Emergency Order 27 concerns an eviction diversion program. It just became active in Harris County, I think today. I will drop the link to the application in the chat. Yeah. Cái lệnh khẩn cấp số 27 thì chương trình chuyển hướng trục xuất á, cái thông tin mới nhất đây bắt đầu từ ngày hôm nay á, thì nó có cái link mà HTTP quý vị đã thấy dưới này á, thì cô sẽ drop xuống ở trong cái chat đó. I'll drop it after I'm finished. I'm trying to speed up because I know I'm out of time, but the eviction diversion program, you have to already be in JP courts. The landlord has to already filed, and then it allows for payment of up to 6 months of unpaid rent. Ok, thì đương nhiên cô nhắc nhở lại cái lệnh này á, là cái người chủ nhà đã file lên trên cái tòa án rồi cái vấn đề mà đuổi ra khỏi nhà, thành ra cho nên mọi người phải cần lên cái tờ làm cái giấy này. Next slide, please. If you have been sued for eviction or the landlord is giving you a notice to vacate, I strongly urge you to apply for legal assistance. This is the link to apply at Houston Volunteer Lawyers. Nếu mà cái người chủ nhà đó bắt mình phải dọn ra khỏi nhà và về vấn đề gì mà quý vị cần luật sư á, đây là cái nhóm luật sư tình nguyện á, quý vị thấy cái website w.makejusticehappen mà của cái Lloyd Legal Server
.org/module matter extern intext. Thì đó là cái link để mình vô để mình xin sự giúp đỡ. We are not the only people in town who are helping people who are facing eviction or afraid of losing their home. In Houston, we're part of an eviction defense coalition that includes Lone Star Legal Aid, South Texas College of Law at Houston, the Earl Carl Institute, and the University of Houston Law Center. Cô này cô nói là họ không phải là người duy nhất để giúp đỡ cái này, và họ có liên minh để mà với lại quận Harris á, thì có Lone Star Legal Aid nè, có South Texas College of Law Houston nè, Earl Carl Institute và University of Houston Law Center. If you know someone in another part of the state, then I would refer you to Texas Rio Grande Legal Aid or Legal Aid of Northwest Texas. Nếu mà mình không có ở trong cái vùng này mà ở vùng khác của Texas, mình có thể go to cái Texas Rio Grande Legal Aid hoặc là Legal Aid of Northwest Texas. And next slide, please. Finally, pro se means you don't have a lawyer. These are two links to resources with pro se materials. But if you're facing a legal issue, I strongly urge you to apply for legal assistance. We all have access to something called Language Line, so we can always have an interpreter on the phone. Ok, thì một lần nữa cô nhắc nhở là nếu mà không có như là giống như có phải vị ra tòa này kia, thay đây là những cái tổ chức để có thể giúp, và quý vị đừng có lo, tại vì khi mà gọi vô đó họ có những cái chỗ mà họ kêu điện thoại để giúp dịch để cho quý vị hiểu. And that's it. I'm going to drop the link to the Eviction Diversion program into the chat, and I think that we're both open for questions. Yeah, coi như là cô sẽ bỏ vô một cái chat về vấn đề mà những cái link này để cho quý vị có thể biết được đó. Và bây giờ là có ai mà muốn thắc mắc gì, muốn hỏi câu hỏi gì không? Có ai hỏi cái gì hỏi bây giờ đi. Cảm ơn. Dạ cho hỏi cái Cdc mà Declaration á, thì mình lấy đâu ra, mình có thể apply ở chỗ nào ạ? So there's one person online and she wants to know where can she go and get the CDC, where does she goes or who does she contact? I will drop a link in the chat, but I also think that Ms. Johnson, I think that her link also has links to the CDC Declaration. You should never ever pay for it. I heard a rumor that someone is charging money for it. It is free, and it is translated into many languages on many reputable websites for free. No one should pay for it. Thì cô này cô nhắc nhở cái này là free, không có tốn tiền, thành ra để mà ai nói cái này là tốn tiền là không có đúng. Thì cô này cô mới vừa gửi ra cái ở trong cái chat đó, chị thấy hiện lên á những cái link với lại những cái số điện thoại đó, thì cô nói là tất cả những cái này đều có những cái ngôn ngữ khác nhau, thành ra cho nên chị thấy ông CDC Declaration á, thì có gì mình nghĩ là chị chụp hình cái website đó đặng chị liên lạc á. I just posted a link to where you can get it, and like I said, I'm pretty sure that Ms. Johnson's link also has it. Yeah. Thì cô này cô nói là cái link của cổ hai bên cô Kimmy Johnson á, cũng đều là có hai bên đều giúp đỡ hết. She said thank you. Okay. There's one more thing I forgot to say. This is open to any immigration status. It doesn't matter whether you're undocumented or a citizen. Anyone can use the CDC Declaration. Con muốn nhắc nhở là cái vấn đề mà CDC Declaration này á, là không có ảnh hưởng tới vấn đề mà di trú của quý vị đâu nha. I've also received questions in the past as to whether or not it makes you a public charge. I don't think it does. I've reviewed the USCIS website on what counts as a public charge, and because you're not receiving cash assistance, it is my opinion that it doesn't make someone a public charge. Yeah. Thì cô nói rằng là giống như là về vấn đề mà public charge là có bị chặt tiền hay là gì không á, thì cái này là không có, và cái này là chỉ có sự giúp đỡ, thành nó không ảnh hưởng gì tới bên kia hết. Free hoàn toàn. Free hoàn toàn. Yeah. Oh, she said that, you know, she just said that mean free all the way, you know. Okay.
I've been asked to explain the difference between the CDC declaration and the form a tenant can use if he or she faces eviction. I'm not sure what form you're talking about other than the CDC declaration. Tại vì cổ có nói rằng là có người hỏi cổ là về cái CDC Declaration thì cổ nghĩ là không có cái nào khác hơn ngoại trừ cái này thôi. I just want to make sure I'm concerned that some people might think that the CDC declaration is something that they can just bring to the landlord and say, this is the declaration, you can't evict me. So I want to make sure that they know that this is just a guidance. There's actually a form that they may need to complete. It is the CDC declaration. It's what we exactly went over. There's a signature line at the bottom, and that's what you give to the landlord. We actually went over every single part of it. Yeah. Thì nãy cổ nói rằng là cổ có nói về vấn đề nãy cái CDC là cái này là mình phải điền cái đơn này, mình ký tên, mình phải đưa qua cái người chủ nhà. And on the link that I posted, I know it has a Vietnamese and English version, and it looks like there's also a Vietnamese. There is a Vietnamese and English version on the link that Ms. Johnson posted as well. Dạ, tại vì cái cô Johnson với cô này cô post cái link hồi nãy á, thì khi quý vị lên đó nó có cái phần mà tiếng Việt luôn trong đó. But just because you give it to your landlord, they might not obey, they might not follow it, and they still might file an eviction. If they do, you need to make a copy of that form that you give to your landlord and bring it to court and say, I gave it to my landlord, and here's here's my copy as well. Dạ, tại vì cái cô này cổ nói là cho dù mình có đưa cho người chủ nhà đi nữa, nhưng mà người chủ nhà vẫn có thể đòi trục xuất mình ra khỏi nhà. Cho nên khi mình đưa cái người chủ nhà, mình cần phải giống như là giữ một cái copy á, đặng khi mình ra ngoài tòa mình cũng cứ trình ra, mình nói mình có đưa cho người chủ nhà cái tờ này luôn nữa. Hello. Hello. Can I have a question? Dạ, chị hỏi đi. Dạ, tôi xin muốn xin cái đơn đó, xin ở đâu hả chị? Xin cái đơn mà để không có trục xuất á. Oh, so again, she wants to find out where she can find the CDC declaration, the form. I will make sure that my slide presentation is edited to include the link, and I'll include the one to both Ms. Johnson's link and the one that I linked to. Cổ sẽ make sure là cổ gửi tới cho quý vị cái link của cái cô Johnson á, để mà từ đó quý vị có thể lên để mà điền cái đơn. Vậy cái link đó là làm sao mình có được? Một chút nữa cổ sẽ ấy xong cổ gửi tới. So you want to email to them, right? The link. I believe that the Alliance has agreed to email the PowerPoint presentation, and we can just put it into the email as well. Dạ, tại vì cổ khi mà cái bên phía Alliance họ sẽ email tới cho quý vị, và trong đó là có những cái gì hồi nãy giờ cổ nói, và đồng thời có cái link để mình lên làm luôn. Also, if anyone is served with an eviction because of Emergency Order 25, the constable has to give the person a copy of the CDC declaration when they're served. So anyone who is being served with an eviction through December 15th has to receive a copy of the CDC declaration from the constable. Yeah. Thì nếu mà cái người nào mà thường là mấy người mà họ tới mà có cái vụ mà trục xuất á, thì có cái người constable họ tới nhà họ đưa cái đó, thì cái người constable cũng phải có cái CDC declaration nữa. Dạ, nhưng mà cái thí dụ như bây giờ nếu mà bây giờ tôi không đủ tiền thì tôi không trả được tháng này, thì mấy tháng thì người ta mới đuổi tôi ra. So her question was if she didn't have enough money to pay for this month, and then so how long does she have until she got kicked out of the home? So if the only way to kick someone out of a home is to file an eviction, if someone locks you out or does other things, you should contact a legal aid provider for assistance, because the only way to kick someone out is through a judicial eviction. Tại vì khi mà người ta trục xuất chị ra khỏi nhà đó, là họ phải đi qua tòa án, họ mới được quyền trục xuất, họ không có thể nào mà
khóa cái cửa không cho chị vô nhà nữa, họ không làm được như vậy. The process is generally, so someone has to give you a notice to vacate first. The landlord has to give a notice to vacate before filing the eviction. Trước hết cái người chủ nhà họ phải cho chị biết là ok, nếu mà chị không có trả tiền nhà vay tới cái giờ phút nào thì là mới lúc đó là họ mới điền cái đơn để mà trục xuất lên tòa. The notice to vacate, if most leases in Texas specify that the notice to vacate only has to be 24 hours long. And then after the notice to vacate expires, they can actually go file the eviction in justice court. Coi như là đối với tiểu bang Texas thì cái người chủ nhà có thể đưa cái tờ giấy trả chị, rồi sau 24 tiếng người chủ nhà có thể đi lên tòa để mà xin cái lệnh trục xuất. Then the constable has to serve the tenant with the eviction citation. Depending on which court you're in, that will take between 1 day to 20 days for the constable to serve the tenant. Ok, thì một khi mà cái người chủ nhà lên tòa để xin cái lệnh trục xuất á, thì cái người constable, một loại dạng cảnh sát á, họ sẽ đưa cái lệnh trục xuất đó tới cho cái người thuê nhà, và cái lệnh trục xuất đó có thể từ 1 ngày cho đến 20 ngày, tùy theo khi nào cái người cảnh sát đó họ sẽ tới đưa. Because of COVID-19, some of them are taking a long time, but usually it only takes 1 to 3 days. Tại vì lý do cái này là vì cái COVID-19 á, cho nên cái thời gian nó có thể sẽ kéo dài hơn, chứ thường thì nó trong vòng 1 đến 3 ngày. Then you receive your notice of your court date. Your court date has to be at least 1 week after the day you got served by the constable. Và khi mà mình nhận cái thơ đó thì mình sẽ có cái buổi mà lên gặp tòa, thì thường buổi lên gặp tòa là 1 tuần sau khi người ta gửi cái tờ giấy đó tới. When you go to court, if they get the eviction judgment against you, you have up to 5 business days, or excuse me, 5 days, not business days, 5 days to appeal the judgment. Khi mà chị lên trên tòa đó, anh hay chị lên trên tòa, thì sau khi mà hội tòa xong á, thì mình có trong vòng 5 ngày để mình có thể mà trình bày lên cho tòa. The day after the appeal deadline expires is the first day that the landlord can request the writ of possession, which is when they ask the constable to physically remove you from the apartment or the unit. Thì coi như là sau cái 5 ngày đó mà để cho chị có quyền lên tòa để nói lại với tòa này kia, mà nếu mà chị không làm á, thì sau 5 ngày thì cái người constable, cái người cảnh sát được quyền tới nhà để mà giống như là đem cái đồ đạc ra khỏi nhà. So that's how long it takes to kick someone out. But if you appeal, then you get to go to county court at law, and it can take a little bit longer. Ok, thì nếu mà trường hợp á, mà anh hay chị á, mà nếu mà mình appeal, nghĩa là mình cãi lại cái lệnh đó, mình đưa lý do đó, thì sẽ đưa qua cái county court là bên phía quận hạt đó, thì có thể nó sẽ lâu hơn nữa. If the CDC Declaration applies to you and you bring it to court, though, at your court date, the judge will reset the court date to 2021. Nhưng mà nếu mà anh hay chị có cái giấy tờ mà CDC Declaration hồi nãy giờ cổ nói đó, mình đưa cho cái người tòa án á, cái người chánh án á, thì cái phiên tòa nó sẽ đẩy lại tới năm 2021. I hope that answers your question. It was very long. Chị hiểu được chưa? Dạ hiểu. Cảm ơn nhiều. Yes, thank you. Hello. Hi, everyone. Would that be all, Lisa? I'm good. Okay. That concludes our presentation today, and thank you, everyone. Kimmy, did you want to say anything before we sign off? Kimmy? You're muted. Oh, Kimmy? Thank you. No, just thanks for your time, everyone, today. Thank you for your time, everyone. Thanks for being on, and I'll email you guys. If you need a copy of the presentation today, just email me as well. I have everyone's email, so I'll send out an email regarding this presentation. Okay. Cái cô này cổ nói rằng là cổ sẽ gửi hết những cái gì mà hồi nãy giờ nói, những information gì tới từ email tới cho quý vị. There's also a poll that Nancy's about to put on. If we can pull that up really quick before we go.
I have it on. It's Okay, in progress. okay, great, thank you. Thank you, Lisa, and thank you, Kimmy. Thank you too. Bye. Bye.